Dù cho cuộc đời làm thành bởi những nát tan, chia cắt, thì cuộc đời cũng ném trả lại cho ta những ước mơ, những mộng tưởng, những gặp gỡ thăm thẳm trên những ngọn đỉnh trời hư ảo, những bắt gặp tình cờ trong giấc mộng, những hồi tưởng quay quắt trong đêm thâu, những mắt nhìn đuối chết trong đáy hồ dĩ vãng mà thủy chung hạnh ngộ có chăng cũng chỉ là những hạnh ngộ thuở xa xưa. Khi nhớ đến em, nên thân ái yêu dấu của tôi, xin đừng nhọc công tra vấn thời gian, đào xới không gian, dò tìm mạch nguồn hạnh phúc. Bởi tình yêu thực sự chỉ là mặt khác của tấm gương lìa đứt, và hạnh phúc chỉ là mặt khác của đồng tiền tuyệt vọng. Cũng như đằng sau những tiếng reo hân hoan, mỗi khi nhớ đến em lại chính là những nức nở chỉ riêng mình tôi nghe được.